coi tên được các bạn à. Đây là của một bạn gửi cho mình. Đây chính là bé Don của Canada, giống Wonder. Hiện tại mình đang làm quá nó vô, cho nên là mua cái này là một chuyện tự nhiên. Thì mình không có bỏ băng tan đâu, là vì mình cũng thích Wonder thôi các bạn à. Thì một người có quyền thích hai đồ mà đúng không? Mình sẽ tháo cái này ra luôn. Mở bé ra rồi. Tung quá. Anh ơi, bé con bé xíu luôn các bạn. Thật sự nhỏ luôn ấy. Và cô bé này xinh quá. Ôi trời ơi. Cô bạn ấy có tặng kèm cho mình cái gì nữa ấy, giống như mình hay mua một cái bu phật xoay. Tháo miếng keo này ra luôn. Cái bạn ấy gói kỹ quá các bạn, cho nên phải khó lấy ra đi. Wow. Thì bạn này làm ăn rất là uy tín và nói chuyện rất là dễ thương luôn ấy. Thật sự bạn này nói chuyện rất là xinh. Hình như cái áo này là của Baby Shopee ấy. Đây. Ai xinh quá. Nhưng mà cái này hơi bẩn rồi. Đợi xíu rồi các bạn ơi. Đây là một cái box Wonder. Cô bé tặng cho mình một cái mặt nạ và một tờ giấy. Dễ thương quá à. Cái mặt nạ thì mình nghĩ mình không có dùng đâu, nhưng mà đây là như một cái sticker các bạn à. Xinh quá à. Cảm ơn cô nha. Thì đây là chiếc bé đâu của Daniel, mình sẽ thử tháo áo ra nha. Hơi bẩn rồi. Bạn nhỏ xíu à các bạn ơi. Nhỏ xíu à, nhỏ xíu luôn á, bằng bàn tay của mình nè. Các bạn có thể ước lượng bằng một miếng tả em bé này hơi bẩn các bạn ạ. Tại vì mình nghĩ là để vô kho là nó hơi bẩn. Chân chuồn. Cái này mình nhỏ xíu luôn ấy. Trời ơi, nhỏ xíu à. Cái này léo các bạn ơi, xinh quá à. Ôi. Đây là áo và quần thì cắt không nữa nè. Đây là đồ dành cho đôi 15 cm. Và cao khoác này kêu quá. Ôi trời ơi, xinh quá. Thì bé này mình đặt là Honey. Mình vẫn còn 3 chú bé nữa chứ ba nha. Và mình đã mua Wonder. Thì mình hy vọng là mình sẽ nói thêm nhiều bé nữa. Trời, bé này cưng quá à, giống Don của Hobby. Với là cái răng như thế này nè, Daniel cười rất là xinh, giống y gan như cái bé này luôn ấy, cho nên là mới làm được như vậy đó. Ôi xinh cực kỳ. Nhỏ xíu luôn á các bạn ơi. 15 cm. Mình sẽ lấy chú bé kia ra so sánh nha. Đây chính là hai đứa của mình. Trời ơi, thật sự đi quá. Mình sẽ đem Huggy ra so sánh. Thì thật sự rất là nhỏ. Huggy cũng vậy luôn. Giờ bây giờ mình nhận ra thì Huggy thật sự rất là lớn. Con chú này thật sự rất là nhỏ. Tóc mùa hương xinh quá. Một gia đình, à không, ba anh em. Thì là mình mua bé này. Là hai bé này đi ra nhé. Mình mua bé này với giá là 580. Don và outfit luôn. Nhưng mà mình kèm phí ship nữa ý, cho nên là 627 nè. Cũng khá là mắc. Nhưng mà thì mình rất là yêu chú. Xinh quá. Chú mình không biết cái dòng của Don này. Mình sẽ cố gắng hỏi dòng của Don nha. Thì trời, dễ thương quá à. Bạn nè. Mình sẽ chăm bé thật là tốt và sẽ thương bé y như cái lời dặn của chị này, bạn này, cậu này. Và thì mình cũng rất là thích bạn này, mình không biết vì sao bạn lại dưỡng bé nữa. Ôi trời ơi, mình thật sự thích lắm luôn ấy. Thì Don của Wonder rất là xinh, nhưng mà mình vẫn thích băng tay hơn rất là nhiều các bạn à. Wonder thì mình mới có thích hơn. Thì video đến đây là kết thúc rồi. Và mong các bạn thích clip này, hãy like, share, subscribe kênh channel của mình bên dưới nha. Cảm ơn.